Năm 2024, tin đồn về mối quan hệ của anh với Chư Thập Đan đã gây xôn xao dư luận. Nhiều người trên mạng đã bàn tán và suy đoán về mối quan hệ của họ. 4 tháng sau, mọi chuyện sáng tỏ, họ chỉ đơn giản là làm việc cùng nhau, không hơn không kém. Và đó là kết thúc của câu chuyện. Trước cuối năm 2025, Lưu Vân Ninh đã đề cập đến 2 điều. Anh sẽ biểu diễn tại 2 sự kiện đêm giao thừa của các đài truyền hình. Ngoài ra, vé cho buổi biểu diễn của anh tại Thành Đô đã bán hết ngay khi vừa được mở bán. Tần Hải Luân trước đây từng nói rằng anh ấy rất tài năng, giỏi cả diễn xuất và ca hát. Nhìn lại, nhận định đó khá chính xác. Cha anh qua đời khi anh mới 4 tuổi, làm thế nào một người như anh lại có thể vươn lên vị trí như vậy? Trước khi đứng trên sân khấu, anh đã dành 10 năm trên đường phố. Cha anh qua đời khi anh 4 tuổi, sau đó, anh sống với ông bà, gia đình nghèo, cuộc sống rất khó khăn. Anh muốn theo học nhạc một cách nghiêm túc, nhưng không đủ tiền. Anh làm nhiều công việc, hát ở quán bar là một, phục vụ ở nhà hàng là một việc khác, thậm chí anh còn bán hàng. Anh làm đủ mọi loại việc. Khoảng năm 2014, anh và một vài người bạn thành lập một ban nhạc tên là Modern Brother. Họ hát trên đường phố Đan Đông, hát qua điện thoại. Khi đó, không ai biết đến họ, thỉnh thoảng, có người đi ngang qua, dừng lại nghe một lúc rồi lại đi. Họ kiếm được rất ít, chỉ vài nhân dân tệ hoặc vài xu. Họ hát trên đường phố một thời gian khá dài, ngày tháng trôi qua, rồi, vào năm 2017, một bài hát đột nhiên trở nên rất nổi tiếng. Bài hát đó có tên là Thành Thật. Bài hát này đột nhiên trở thành hit, nó không được công ty nào quảng bá,